Palm River hay là Eaton Park? Nếu mà chỉ được chọn một thì mọi người sẽ chọn dự án nào? Nhưng mà trước khi đưa ra câu trả lời á, thì hãy cùng với Hằng chấm điểm thử xem coi là dựa trên các yếu tố thì dự án nào có lợi thế hơn nha. Hằng sẽ phân các yếu tố thành 3 nhóm. Nhóm đầu tiên là cái mà mình có thể thấy được, kiểm chứng được ngay, như là về vị trí, về diện tích, về layout. Thứ hai đó là về tài chính, tức là về giá bán và lịch thanh toán. Thứ ba là về uy tín, về chủ đầu tư, về tiềm năng trong tương lai và tệp khách hàng. Bây giờ thì chúng ta sẽ đến với cái yếu tố đầu tiên, đó chính là độ nhận diện và tầm view. Eaton Park là một dự án độc lập và khá nổi bật ở trên trục đường Mai Chí Thọ. Nếu mà nhìn ở trên map hay là nhìn ở trên flycam, nhìn thực tế thì chúng ta đều có thể nhìn rõ được 6 tòa tháp của Eaton Park. Di chuyển từ quận 9 đi cao tốc Long Thành Dầu Dây để về nút giao An Phú á, thì Hằng đều thấy rõ được các tòa tháp của Eaton Park. Hay là có một lần mà Hằng đi Diamond Plaza ở quận Nhất á, nhìn trên ở cái nóc của Diamond Plaza, nhìn qua thấy rõ được cả 6 tòa tháp của Eaton Park luôn. Cho nên nếu mà xét về độ nhận diện thì có thể Eaton Park là cái điểm Hằng cho điểm của cái mục này. Và xét về các tầm view thì mình sẽ có là tầm view nội khu hồ bơi nè, tầm view sông nhìn về cái rạch Đà Lạt ở phía sau, rồi tầm view nhìn về khu Nam Rạch Chiếc, Global City ở phía dưới này, rồi tầm view nhìn về sông Sài Gòn, nhìn về khu Thảo Điền. Và đặc biệt cái tầm view mà đẹp nhất, ấn tượng nhất của Eaton Park đó chính là nhìn về Thủ Thiêm, nhìn về trung tâm thành phố. Còn đối với dự án Palm River thì chúng ta sẽ có vị trí là nằm ở ngay song hành của cao tốc Long Thành Dầu Dây. Mình sẽ có các tầm view chính như là tầm view nội khu, tầm view hồ bơi, tầm view sông Dũng Tố và tầm view nhìn về khu Nam Rạch Chiếc. Thì nếu mà xét về cái độ nhận diện, về cái độ thoáng, độ mở của tầm view thì Hằng sẽ cho Eaton Park 1 điểm. Và yếu tố tiếp theo đó là về vị trí và tính kết nối nhân sinh. Dự án Eaton Park nằm ở ngay trục đường chính Mai Chí Thọ, nhưng mà xét về cái việc mà cái nhu cầu sinh hoạt hàng ngày như là đi chợ hay là đi học, đi mua sắm thì Eaton Park có vẻ hiện tại thì đang không có lợi thế bằng. Nếu mà mình muốn đi, ví dụ như là đi mua sắm, đi qua trung tâm thương mại, hay là muốn đi cho con đi học qua bên Thảo Điền thì mình chỉ có đi một chiều thôi, hoặc là mình sẽ phải đi xa hơn và đi đường vòng. Còn ở bên Palm River, xung quanh là khu dân cư hiện hữu, rất là dễ dàng kết nối tới là khu dân sinh ở phía bên đường Nguyễn Duy Trinh nè, hay là phía bên khu dân sinh ở đường Đỗ Xuân Hợp, hoặc là muốn đi ăn phở, muốn đi ăn cơm tấm, có thể dễ dàng đi qua, di chuyển bằng các phương tiện cá nhân như là xe máy, xe ô tô, xe đạp để đi qua bên cái khu nhà phố của Lakeview City. Còn về giáo dục thì ở ngay trong dự án Palm City mình cũng có một cái trường quốc tế, đó là trường quốc tế TAS. Cho nên nếu mà xét về cái vị trí và cái tính kết nối dân sinh thì điểm này mình sẽ cho Palm River 1 điểm. Xét về khả năng kết nối và di chuyển thì Palm River lại có một cái lợi thế hơn, đó là mình có thể di chuyển là bằng xe đạp, xe ô tô, xe máy, hay là trong tương lai thì chúng ta có thể sử dụng tuyến metro. Đây là cái nhà ga Bình Trưng, nhà ga S2 thuộc tuyến metro Thủ Thiêm Long Thành sẽ kết nối trực tiếp tới sân bay quốc tế Long Thành. Đây có thể là tuyến metro mà sẽ hoạt động 24/7 tại vì sẽ phục vụ cho du khách quốc tế. Và chúng ta sẽ có một cái bến du thuyền, bến tàu thủy nhỏ nhỏ ở đây. Nó sẽ giống như là cái bến trung chuyển ở ngay ga tàu thủy Ba Son ấy. Còn ở phía bên Eaton Park thì mình sẽ di chuyển bằng xe đạp, xe máy, xe ô tô, dễ dàng kết nối đến Thảo Điền. Và trong tương lai 2028 đến 2029 á, thì khi mà Global City, trung tâm thương mại hoàn thiện, rồi trường học quốc tế, bệnh viện quốc tế, mọi thứ đã hiện hữu á, thì Eaton Park rất là dễ dàng kết nối với Global City, chỉ vài phút di chuyển thông qua đường liên phường để có thể sử dụng toàn bộ hệ sinh thái tiện ích all-in-one của khu đô thị này. Nên là nếu mà xét về cái yếu tố này thì yếu tố di chuyển kết nối thì Hằng vẫn đánh giá bên Palm City, bên Palm River sẽ có điểm cao hơn. Tiếp theo đó là về yếu tố lịch thanh toán. Ở Eaton Park thì mình sẽ có một cái tiến độ thanh toán siêu giãn luôn, mỗi đợt cách nhau 6 tháng. Và trong tháng 7 vừa rồi thì chủ tư Gamoda Land cũng công bố một cái chính sách gọi là đặc biệt siêu sốc ở trên thị trường. Thanh toán 5 năm, thanh toán khoảng 30, 40, 50% thôi là mình được nhận nhà. Phần còn lại thì mình còn được thanh toán giãn mỗi đợt cách nhau 6 tháng đến tận năm 2031. Nên là nếu mà xét về cái yếu tố lịch thanh toán á, thì Eaton Park đang là dự án có cái lịch thanh toán tốt nhất của khu Nam Rạch Chiếc nói riêng và toàn khu Đông nói chung. Tiếp theo đó là dự án Palm River thì mình sẽ có các đợt thanh toán cách nhau là 3 đến 6 tháng.
nó sẽ hơi gấp hơn so với Eaton Park. Và cái phương án vay ngân hàng của Palm River là thanh toán 10% đến khi nhận nhà, nhưng mà lúc nhận nhà là mình đã hết hỗ trợ lãi suất 0% rồi. Cho nên về cái lịch thanh toán thì Hằng sẽ cho điểm ở bên dự án Eaton Park. Tiếp theo đó là về mật độ căn hộ. Eaton Park có độ cao là từ 29 đến 39 tầng. Một tòa thì mình sẽ có 10 căn trên một sàn thì sẽ có 6 thang máy. Còn Palm River thì mình sẽ có 4 tòa, mỗi tòa là cao 36 tầng và mỗi tầng thì mình sẽ có là từ 4 đến 6 căn và có đến 5 thang máy. Nên là nếu mà xét về mật độ căn hộ á, thì Palm River có một cái tỷ lệ căn trên một tầng cũng như là mật độ thang máy là một cái tỷ lệ vàng, một cái tỷ lệ rất là lý tưởng đối với căn hộ hạng sang ở ngay khu vực Nam Rạch Chiếc. Cho nên về cái mật độ căn thì em Hằng sẽ cho điểm của Palm River. Tiếp theo đó là về tính riêng tư thì Palm River mình sẽ có 620 căn hộ, tương đương với 2 tháp ở ngay bên Eaton Park. Cho nên là chúng ta có thể thấy là bên Palm River có lợi thế hơn về số lượng căn trên một tầng, về tính riêng tư và mật độ căn trên một sàn và mật độ cư dân. Nên là điểm này thì Hằng sẽ cho Palm River 1 điểm. Tiếp theo đó là suất đậu ô tô. Thì bên dự án Palm River mình sẽ có 620 suất đậu ô tô ở ngay tầng 1, tầng 2, đủ cho số lượng căn hộ. Còn bên Eaton Park thì cứ 3 căn mình sẽ có 1 chỗ đậu ô tô. Đặc biệt với Eaton Park, một số căn 3 phòng ngủ mình sẽ có suất đậu ô tô định danh. Đây là một cái điểm Hằng cũng đánh giá rất là cao, tại vì nó mang cái tính chắc chắn và đặc quyền của các khách hàng sở hữu căn 3 phòng ngủ ở tại Eaton Park. Nhưng nếu xét về tổng thể và khả năng đáp ứng chỗ đậu xe ô tô cho cư dân thì điểm này Hằng sẽ cho Palm River 1 điểm. Về tiện ích và trải nghiệm sống thì cả Palm River và Eaton Park đều có một cái hệ tiện ích rất là lớn, rất là cao cấp hạng sang để đáp ứng cho cư dân. Nhưng nếu mà xét về yếu tố nghỉ dưỡng và trải nghiệm sống á, thì mình lại ấn tượng với dự án Palm River. Vì ở đây tiện ích không chỉ có ở tầng 1, tầng 2 mà ở tầng 20 chúng ta sẽ có một cái cầu bộ hành để kết nối giữa 4 tháp với nhau. Và ở tầng 20 thì mình sẽ có cái hệ tiện ích rất là đặc biệt, rất là cao cấp. Ví dụ như là hồ bơi vô cực nè, rồi sauna, Sky Onsen, Sky Gym, rồi Sky Barbecue. Thì đây là một cái thiết kế về tiện ích nó rất là khác biệt, rất là mới lạ cho các dự án ở ngay tại khu đông của thành phố Hồ Chí Minh. Trong khi đó ở bên Eaton Park sẽ có cái hệ tiện ích thiên về cao cấp hạng sang, kết nối với thiên nhiên, đúng cái là triết lý của Gamoda là mang thiên nhiên vào trong nhà. Nhưng nếu mà được chọn để ở thì mình sẽ thích ở bên Palm River hơn, tại vì cảm giác như là một tuần có 7 ngày, 5 ngày mình đi làm việc thì mình muốn thư giãn, nghỉ ngơi, chữa lành á, chỉ có 2 ngày cuối tuần thôi. Còn nếu như mà ở Palm River một tuần có 7 ngày là cả 7 ngày mình đều được nghỉ dưỡng luôn. Ngoài việc là mình sử dụng các tiện ích rất là thư giãn, rất là chill, mình còn có thể ngắm được những cái tầm view rất là đẹp ở trên tầng 20 nữa. Nên là về cái điểm tiện ích thì mình sẽ thấy Palm River nhỉnh hơn một chút. Tiếp theo đó là về giá bán. Ở đây thì mình sẽ phân ra làm hai, đó là về đơn giá và về tổng giá. Đầu tiên về đơn giá thì vừa rồi chủ tư Hướng Việt đã công bố về cái mức giá của Palm River ở 2 tháp đầu tiên là T3 và T4 là 168 triệu đồng 1 mét vuông. Giá đã gồm VAT và kinh phí bảo trì, chưa ưu đãi. Ở bên Eaton thì mình sẽ có cái khoản đơn giá nó rộng hơn. Ví dụ như là ở tháp A5 và A6 có mức giá tốt hơn là từ 120 đến 130. Còn bên A3, 4 thì sẽ là từ 180 đến 200. Nhưng mà sau khi chủ tư Hướng Việt công bố về cái chất lượng bàn giao, về cái hệ tiện ích thì rất là nhiều khách hàng đánh giá rất là cao. Nếu mà với một cái mức giá mà chủ tư công bố cùng với hệ tiện ích, layout, thiết kế, cái concept mà chuẩn nghỉ dưỡng như thế này thì đây là một cái mức giá rất là tốt. Nhưng nếu mà xét về đơn giá chung á, thì mình lại thấy là bên Eaton Park có lợi thế hơn. Còn đối với Palm River muốn sở hữu được căn 2 phòng ngủ thì mình cần chuẩn bị ngân sách khoảng tầm 12 tỷ trở lên. Nhưng với Eaton Park chỉ cần 9 tỷ là mình đã có thể sở hữu một căn 2 phòng ngủ được thanh toán đến năm 2028. Do là bên Eaton Park có cái diện tích nhỏ hơn nữa, nên là về cái mức giá nữa thì mình vẫn sẽ vote cho Eaton Park 1 điểm. Tiếp theo đó là về diện tích thì căn 2 phòng ngủ ngay dự án Eaton Park sẽ dao động là từ 71 cho tới 80 mét vuông. Còn ở bên Palm River căn 2 phòng ngủ sẽ dao động từ 85 cho tới 120 mét vuông. Diện tích rất là lớn. Với loại căn 2 phòng ngủ thì mình thấy đa phần khách hàng vẫn thấy rất là ok, rất là ưng ý với căn 2 phòng ngủ của Eaton Park. Nhưng mà với cái tệp khách hàng cao cấp hơn, tệp khách hàng VIP thì căn 3 phòng ngủ của Eaton Park lại không có đáp ứng đủ vì diện tích chỉ có 103 mét vuông thôi.
Trong khi đó, bên Palm River, căn 3 phòng ngủ, diện tích lên đến 125m², có những căn layout diện tích lên đến 157m² nữa. Nên là nếu mà đánh giá về diện tích thì phần này mình sẽ cho Palm River 1 điểm. Tiếp theo đó là về layout thiết kế. Thì dự án Newton Park bố trí giữa các phòng công năng mình thấy rất là hài hòa. Còn với dự án Palm River thì đây là một dự án tiền thân của Capitaland, nên là thừa hưởng những cái DNA thiết kế căn hộ chuẩn Singapore. Nhưng với bên Palm River thì mình khá ấn tượng với những căn trên 120m² vì hai cái đặc điểm sau đây. Đầu tiên đó chính là các căn trên 120m² thì cái thiết kế ở ngay phòng ngủ cũng như là cái phòng toilet á, nó có cái tường bao cong. Làm cái tường này nó sẽ rất là tốn kém chi phí và mất rất là nhiều thời gian luôn. Thứ hai đó là cái thiết kế về cái phòng powder room. Đây là một cái thiết kế, một cái độ nhận diện với căn hộ hạng sang, rất là tinh tế luôn. Thì về cái thiết kế này thì mình sẽ đánh giá Palm River 1 điểm nữa. Tiếp theo đó là về chủ đầu tư. Dự án Palm River chủ đầu tư là Hướng Việt Holding. Nghe tên chủ đầu tư này có vẻ hơi xa lạ với nhiều người. Nhưng đây là một chủ đầu tư tiền thân, là một tập đoàn có rất là nhiều kinh nghiệm từ bên mạng tài chính là với ngân hàng OCB nè, hay là bên mạng nông nghiệp, bên mạng công nghiệp nè. Rồi gần đây thì họ mới mở rộng bên mạng bất động sản. Nếu mà các dự án phát triển ở ngay thành phố Hồ Chí Minh thì Palm River, Palm City là cái dự án mà chủ tư Hướng Việt mới mua lại của Capitaland. Thì đây là một trong vài dự án đầu tiên của Hướng Việt Holding ở ngay thành phố Hồ Chí Minh. Còn nói đến dự án Eaton Park chủ tư Gamuda Land, đây là một chủ đầu tư tiền thân. Tập đoàn là ở bên Malaysia, thiên về xây dựng. Nếu như mà ở Việt Nam thì đây là một cái chủ đầu tư cũng đã có một cái tên tuổi nhất định rồi. Nhắc đến Gamuda Land là nhắc đến Gamuda Inns ở Hà Nội này. Nhắc đến Gamuda Land là nhắc đến Sheraton Tân Phú, một cái khu đô thị xanh rất là nổi tiếng ở khu Tây của thành phố Hồ Chí Minh. Nên là nếu mà nói về tiềm lực của cả hai chủ đầu tư thì mình đánh giá ngang nhau. Nhưng mà nói về tên tuổi, về cái uy tín của chủ đầu tư trên thị trường bất động sản á, thì điểm này mình lại cho Eaton Park, cho chủ đầu tư Gamuda Land. Tiếp theo đó là yếu tố về tiến độ. Thì hiện tại mình có thể thấy là Palm River đang còn là làm hầm với làm móng. Nói về cái tiềm lực tài chính của chủ đầu tư thì mình không thể bàn cãi. Nhưng nếu mà nói về cái tiến độ xây dựng trong tương lai thì đây có thể là một ẩn số. Nhưng mà với Eaton Park, hiện tại tất cả các khách hàng chỉ mới thanh toán khoảng tầm từ 15 đến 25% thôi. Nhưng mà cả 6 tháng đều đã kết thúc rồi. Tiến độ đã hiện hữu, đã hình thành, đã thấy rất là rõ rệt rồi. Cho nên nếu mà xét về yếu tố này thì chắc chắn là mình sẽ cho điểm của Eaton Park. Và cuối cùng đó là yếu tố về tệp khách hàng. Với Palm River bạn sẽ thấy là đây sẽ là những khách hàng đã có những cái tài sản rất là lớn rồi. Và họ xem Palm River, căn hộ hạng sang một diện tích lớn, có một cái môi trường sống, cái tiện ích concept theo cái hướng là nghỉ dưỡng, rất là riêng tư, mật độ rất là ít, rất là sang trọng và muốn mua để ở và để tích sản lâu dài. Còn Eaton Park sẽ rất là phù hợp với những người là mua đầu tư nè, mua ở nè, muốn cần nhà ở ngay, tại vì dự án đã ở xong rồi, năm sau là mình nhận nhà, mua là mình nhận dòng tiền cho thuê vào năm sau luôn. Ưu tiên về cái thương hiệu của chủ đầu tư quen thuộc và cái độ nhận diện cao của dự án. Và ở trên là những cái đánh giá chủ quan của Hằng. Nếu như mọi người thấy còn cái yếu tố nào nữa thì hãy cùng để lại bình luận, chúng ta cùng nhau trao đổi nhé. Và đừng quên follow kênh của Hằng để không bỏ lỡ những thông tin mới nhất của dự án Palm River và cập nhật những bài post, những video phân tích chuyên sâu về dự án Palm River. Xin chào và hẹn gặp lại.